Xin chào mọi người, mình là Coi. Hôm nay Coi sẽ hướng dẫn mọi người cách tăng lực chiến làm sao cho nó hợp lý. Nên ưu tiên cái nào, nên tích trữ cái nào. Rồi, giờ chúng ta cùng bắt đầu ha. Thứ nhất cũng là tính năng mà mọi người cần phải ưu tiên hàng đầu trong quá trình tăng lực chiến ở đầu game. Đó chính là Mew Mew. Đây, Mew Mew. Coi đã có làm một clip rất chi tiết hướng dẫn về Mew Mew này rồi. Coi có gắn link trên góc này nè. Và mọi người cũng có thể tìm trong phần bình luận ha. Rồi, hệ thống Mew Mew chiếm khoảng 30% trong tổng số lực chiến của nhân vật. Việc các bạn đầu tư vào Mew Mew nó sẽ là một phương án tối ưu khi chúng ta tăng lực chiến ở thời điểm đầu game. Bởi vì sao? Khi build Mew Mew á, các bạn sẽ không bị lỗi thời khi game ra thêm các update về sau. Đó, Mew Mew là nó sử dụng vĩnh viễn luôn, ha, vĩnh viễn luôn. Mọi người có càng nhiều Mew Mew thì mọi người càng mạnh. Không sợ là sau này chúng ta sẽ phải đổi hết mọi thứ. Đó, không có nha, Mew Mew là xài vĩnh viễn. Cho nên á, đây là một cái mà mọi người cần phải đầu tư ngay từ đầu ha. Rồi một lưu ý nữa là đối với các bạn nào mà có đầu tư á, có nạp á, thì hãy để ý cái gói này nè, cái phần giới hạn này, quà tăng thủ. Nó có thời hạn nha mọi người, nó có thời hạn. Và như theo trong clip của Coi nè, là còn 4 ngày nữa là hết hạn. Đó, Coi đã mua hết tất cả cái gói trong này rồi. Nó sẽ mang lại cho chúng ta một lượng vé gacha Mew Mew nè, đó, rất là nhiều. Ưu đãi rất ok ha. Nói chung là mọi người cứ nhìn cái 60% á, cái nào mà ưu đãi 60% thì chúng ta nên mua ha. Rồi. Một cái nữa là ở bên tiệm này nè, bên chợ này nè. Đây, thứ nhất là cái tháp cổ nè, gói tháp cổ rất ok rồi ha. Chúng ta bắt buộc phải mua gói này để có vé gacha Mew Mew nè. Rồi cái sỏi trắng thì nó bán theo tuần, để có nhớ theo tuần, đó cũng mua luôn ha. Rồi tiếp tục là sỏi màu. Thì á, sỏi màu á, lâu lâu á, game nó sẽ mở những gói ưu đãi bán bằng cái sỏi màu này nè, giá 40% thì mọi người cũng có thể mua được ha. 30% này cũng mua được rồi nè. Đó, còn mọi người muốn tiết kiệm hơn thì có thể mua ở gói ưu đãi hạng giờ á, nó có 40% ha. Rồi. Tính năng thứ hai mà mọi người cũng ưu tiên đầu tư ngay từ đầu, đó chính là cường hóa. Cường hóa nha mọi người, chứ không phải là trang bị nha. Cường hóa, đây, bấm vô. Đó, thì cái cường hóa này á, nó cũng là một tính năng mà chúng ta sử dụng vĩnh viễn luôn. Nó không bị thay thế theo thời gian. Đó, và mọi người cứ có càng nhiều vé cường hóa thì chúng ta cứ đập vào thôi. Nó cộng dồn lên mà. Ví dụ như cái tỷ lệ thành công này là 60% đúng không? Nó tập thì nó sẽ có bảo hộ. Đó, mọi người đập một lần không lên thì đập 2, 3 hoặc 4 lần nó sẽ lên thôi à. Đó, nó có cơ chế cộng dồn. Cho nên có bao nhiêu, có càng nhiều càng tốt ha. Đấy, cái cường hóa này là chúng ta rất là nên đập nha. Rất là nên đập, bởi vì nó có phần cộng hưởng này nè. Đó, tăng lực chiến rất là nhiều. Chỉ cần mọi người đủ móc thôi là nó nhảy lực chiến ghê lắm ha. Thì vé cường hóa, đây, vé cường hóa thì cũng là trong cái gói này. Đây, cái gói quà tăng thủ này nè. Khi nãy Coi vừa nói bên Mew Mew á. Đây, nó đây. Đó, chúng ta mua hết luôn nha, mua hết luôn. Nói chung 60% thì cứ mua hết ha. Rồi bên này mọi người, bên chợ, bên tiệm này nè. Mỗi ngày ha, mỗi ngày nó sẽ bán, đây, nó bán bằng sỏi trắng. Chúng ta mua luôn nha. Rồi xu đấu trường nữa nè. Đây, xu đấu trường có luôn ha. Rồi để Coi nhớ coi. Này không có rồi, đây. Còn cái sỏi màu á, sỏi màu thì có thấy không nên ha. Cái ưu đãi thấp quá, không nên. Chúng ta có thể cân nhắc qua bên chợ đen này nè. Chợ đen lúc mà mọi người làm mới á, nó sẽ có bán cái cường hóa bằng sỏi trắng. Đó, lúc đó chúng ta mua là ok ha. Tính năng thứ ba mà mọi người cũng nên đầu tư ngay từ đầu, đó chính là outfit. Đó, outfit cũng mang lại chúng ta lực chiến nha mọi người. Đó, và quan trọng này nè, outfit á, gần như là cày chay luôn mọi người, cày chay luôn. Mọi người cứ chơi gia viên. Đó, chúng ta ráng tập trung chơi gia viên. Đây, bấm nhầm rồi. Đó, là chúng ta nâng cấp cái khả năng may vá lên. Đó, khả năng may vá lên. Thì lúc này các bạn hoàn toàn có thể tạo những cái bản vẽ thời trang. Đó, rất là cute, học me, đó, full my way luôn nè. Hoàn toàn miễn phí. Coi nhắc lại là hoàn toàn miễn phí nha. Đó, chỉ có những cái thời trang mà giới hạn trong cái sự kiện á thì chúng ta mới còn phải nạp tiền đôi chút rồi chúng ta quay thôi. Đó, trong này nè. Tuy nhiên chúng ta hoàn toàn có thể dùng sỏi màu, sỏi trắng chứ quên, sỏi trắng để chúng ta mua vé để quay. Đó, nói chung á là game này là game gọi là game thời trang mà nhà phát hành á rất là phóng khoáng,
khi tạo một cái hệ thống giúp chúng ta cày outfit rất là ok ha. Mọi người nên tận dụng cái này. Đó, mọi người nên tận dụng cái này. Đặc biệt là những bạn nào mà yêu thích chơi thời trang rồi yêu thích chơi gia viên thì đây là một tính năng mà không thể bỏ qua luôn nha. Không thể bỏ qua ha. Tính năng thứ tư mà mọi người hoàn toàn có thể tập trung tăng lực chiến ngay từ đầu, đó chính là quả ma thuật. Đó, chúng ta build quả ma thuật cũng sẽ không lo bị lỗi thời. Đấy, cái quả này nó sẽ mở khóa vào cấp 44 nha mọi người. Thì nó có một cái ưu thế là chúng ta có thể hoàn trả lại 100% mà không tốn cái gì hết. Đó, nên mọi người cứ build xả láng đi. Đó, cứ xả thẳng tay. Chúng ta tích được cái auxin này nè, càng nhiều càng tốt. Rồi cứ mỗi auxin là chúng ta tăng được chỉ số. Đấy, để bấm sai thì có hoàn lại, thoải mái. Rồi khi có quả mới, đó, khi có quả mới thì mấy cái quả này nè, nó lại vào đồ giám. Đó, rồi nó sẽ bổ trợ. Đó, nó sẽ bổ trợ cho nhân vật. Cho nên mọi người build cái quả ma thuật này nè, không lo bị out meta, không lo bị lỗi thời, phải đập đi xe lại. Đó, yên tâm nha. Rồi chúng ta đến với tính năng thứ 5 mà cũng có thể tăng lực chiến rất là nhiều luôn. Đó chính là trang bị vàng. Đấy, tuy nhiên ở tính năng này mọi người cần phải cân nhắc trước khi đầu tư ha. Bởi vì trang bị cứ 10 cấp nó có một set. Đó, mà một set là chắc chắn sẽ có đồ vàng đúng không? Mọi người thích chơi đồ vàng là phải đổi set hàng ngày luôn. Một tiền chịu sao nổi. Nếu ai mà nạp nhiều thì không nói ha, còn các bạn nạp ít thì chơi là sẽ không có đủ tài nguyên để lên những cấp tiếp theo. Đó, cho nên ban đầu mọi người hãy tích trữ đây ha. Có đồ vàng cứ bán, chúng ta tích trữ hoa bạc này nè. Đến cấp 50, 5x bắt đầu chúng ta build. Đó, bởi vì cái giai đoạn từ 5x lên 6x nó khá là lâu, nó khoảng 1 tháng lận. Cho nên mọi người có thể bung ở lúc đó, chúng ta mua đủ set vàng 5x rồi chúng ta ngưng nha mọi người. Chúng ta ngưng, đừng có mà đi roll thủ ngữ nha. Đó, đừng có roll thủ ngữ ở 5x. Mà hãy giữ tiền. Sau khi đã đủ set vàng rồi ha, chúng ta giữ tiền để lên 6x. Mới bắt đầu mua thật nhiều đồ vàng 6x, chúng ta roll thủ ngữ. Và kể từ 6x trở đi nó ra set đồ, nó ra hiệu ứng bộ Đó, cái này coi sẽ làm clip sau ha. Mọi người chú ý cho coi cái này là được ha. Rồi chúng ta đến với tính năng thứ 6 mà có thể mang lại cho nhân vật một lượng lực chiến rất là lớn, đó chính là thẻ bài. Và đây cũng là tính năng mà coi khuyến nghị mọi người không nên đầu tư ở thời gian đầu. Đó, đặc biệt là những ai ít nạp và cày chay là không nên vội vàng khi đầu tư thẻ ở thời gian đầu. Nhớ nha mọi người. Rồi, coi sẽ giải thích tại sao chúng ta lại không nên đầu tư thẻ ở thời gian đầu. Thứ nhất là cái phần đập cộng của nó. Đây, các bạn đập cộng thẻ lên thì tới cộng 4 các bạn được 100% thành công. Thì khi rã ra nó hoàn lại 100%. Ok, nó không có mất mát gì. Tuy nhiên khi các bạn build thẻ vàng đi ha, là các bạn đập có thể là đập lên cộng 8 này nè. Và trong lúc cộng 8 là chắc chắn luôn mọi người sẽ tạch ít nhất 1 đến 2 lần. Thậm chí là tạch cả 10 lần lận. Và những lần tạch như vậy cái nguyên liệu mà các bạn tiêu tốn ở những lần bị hụt như vậy thì nó không hoàn lại đâu ha, nó không hoàn lại luôn. Đó, và khi mà các bạn đập thẻ đỏ này nè, mà các bạn đập cộng 10 đi, là cảm giác đập một knock thôi là cộng 9 lên cộng 10, các bạn mất tới 100.000 mana, giống như coi coi chia sẻ thật tình luôn. Đó là coi đập cái thẻ này nè, từ cộng 9 lên cộng 10 mất 100.000 mana. Đó, mà mọi người biết không, 100.000 mana nó không ít nha, cày rất là mệt. Đấy, mà thường các bạn thấy những cái nào mà chúng ta càng đầu tư nhiều thì nó càng mạnh, nó càng đem lại cho chúng ta giá trị đúng không? Tuy nhiên cái thẻ này lại khác. Các thẻ mà thẻ 1 này nè, thẻ vàng 1 nè, thẻ đỏ 1 này nè, nó sẽ bị thay thế khi các bạn lên cấp 60. Đó, lưu ý nha, ở cấp 60 là bắt đầu nó ra thẻ bậc 3 rồi mọi người. Cho nên nếu mà các bạn ít nạp hoặc là nạp tầm trung luôn mà các bạn chơi thẻ bài này nè, full đỏ hết. Đó, full đỏ như coi nè, full đỏ 1 thì các bạn chỉ mạnh được một thời gian đầu thôi. Và bắt đầu lên cấp 60 nó mở thẻ cấp 3, thẻ bậc 3 thì lúc này
cái lượng tài nguyên mà mana này nè nó tiêu tốn để đập thẻ nó còn khủng khiếp hơn nữa. Và lúc này các bạn buộc phải nạp, buộc phải nạp luôn, có chắc chắn luôn, buộc phải nạp. Mà đối với các bạn nào nạp ít á, thì làm gì có tài chính mà để nuôi các thẻ 3. Đó, thành ra các bạn bị thọt. Đấy, còn nếu mà mọi người nhịn ngay từ đầu nhịn ngay từ đầu, cứ đập là lai rai thôi, đập lai rai cho vui thôi, thì bắt đầu tới cấp 60 các bạn build thẳng cái thẻ bậc 3 luôn, thì các bạn chơi tới end game luôn, chơi tới late game luôn ha. Còn những ai đang build thẻ đỏ bậc 2 vẫn ok nha mọi người. Đó, thẻ đỏ bậc 2 á, vẫn sử dụng tới 7x. Đó, vẫn build rất ok ha, nên mọi người cứ an tâm. Còn những cái thẻ 1 này nè, đó, thẻ 1 này nè, rồi thẻ vàng 2 này nè, nó sẽ bị thay thế khi lên cấp 60 ha. Rồi ok, clip tiếp theo thì coi sẽ làm về cái phần SB này nè mọi người. SB và cái điểm kỹ năng này nè, coi sẽ phân tích cái cách hoạt động của nó cho mọi người dễ hình dung, cũng như là chỉ cho mọi người một số mẹo để chúng ta lưu trữ SB để không bị thọt khi mà máy chủ nó mở cấp mới ha. Rồi mọi người nhớ chú ý đón xem nha. Rồi coi cũng sẽ có hỗ trợ mọi người về những vấn đề như là trung gian giao dịch nè, rồi hỗ trợ nạp game chiết khấu bảo hành trọn đời, rồi tư vấn xây dựng nhân vật. Nếu ai có nhu cầu cứ liên hệ coi qua Zalo, coi có để link ở phần mô tả của clip nha. Rồi, nếu mọi người cảm thấy clip hay và bổ ích thì ấn like và đăng ký kênh để ủng hộ coi nha. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bye bye cả nhà.